Đền Gành có tên chữ là Thiên Quang Linh Từ, ở ngay ven sông Hồng, trước tổ thôn Ái Mộ, xã Bồ Đề, huyện Gia Lâm, này thuộc tổ 2, phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hà Nội. Ái Mộ Bồ Đề là một địa danh có nhiều di tích lịch sử văn hóa. Nơi đây từng là đại bản doanh của Lê Lợi và Nguyễn Trãi trong cuộc chiến chống quân Minh. Đền cách trung tâm thành phố Hà Nội khoảng 5,3 km. Khi tới tham quan đền, có thể di chuyển bằng nhiều phương tiện khác nhau như xe máy, xe ô tô và xe buýt. Đền Gành nổi tiếng với câu chuyện về công chúa Ngọc Hân. Khi 16 tuổi, bạn được gả cho vua Quang Trung với một câu chuyện tình cảm đẹp, đã xóa tan đi một không khí căng thẳng giữa nhà Lê và Tây Sơn. 6 năm sau, Quang Trung mất, để lại vợ cùng 2 người con thơ. Đến năm 30 tuổi, bà mất. Khoảng 2 năm sau, mẫu thân của bà đi tìm con và 2 người cháu của mình tại Phú Xuân, đã chuyển về an táng tại quê nhà và xây miếu thờ. Tình hình không khí triều đình không ổn định, Triều Nguyễn tìm đến để trị tội những người trông coi đền, rồi khai quật hài cốt đi thả ở sông Hồng. Trong lúc thi hành thuyền của quan quân đang trên sông, liền mặt nước nổi những đợt sóng dữ dội, đến khu vực thuộc làng Ái Mộ đã cuộn sóng như thác gành. Quân lính liền di chuyển vào bờ và ném hài cốt đi. Cũng chính vì thế mà về sau đền mới có tên gọi chính thức là đền Gành, để tưởng nhớ về công chúa Ngọc Hân. Theo tộc phà Đặng Đình của làng Ái Mộ thì đền Gành được bà Đặng Thị Bản bỏ tiền và công đi quyên góp để xây dựng. Lý do bà làm việc này là vì bà đã bị ốm và được báo mộng việc xây đền. Đền được xây dựng vào năm 1858. Khi xây dựng xong, bà là người trông coi và trần tổ của đền. Những người kế tục đều là con cháu của dòng họ Đặng Đình, nhưng phải là một người có duyên căn. Do vậy, trong khuôn viên của đền cũng có một nhà thờ tổ. Đền Gành được xây dựng ở bên bờ sông Hồng, phía trước nhìn thẳng ra cầu Trương Dương. Lối vào đền được xây dựng theo lối kiến trúc tam quan, đi thẳng vào giữa là chính điện. Lối phải sẽ dẫn khách sang nhà thờ tổ và khu vực của nhà khách. Phía bên trái chính điện là lớp thờ Tam Tòa Thánh Mẫu. Phía sân cũng được lập ban thờ và khu vực hóa vàng được xây dựng khép kín để đảm bảo cho cảnh quan đền luôn được sạch sẽ. Hệ thống điện thần ở trong đền Gành có nét khác biệt hơn so với điện thần ở tú phủ thông thường khác. Trong cung cấm chỉ có tượng thờ công chúa Ngọc Hân được thờ dưới danh nghĩa là mẫu thoải, mà không có mẫu thiên, mẫu địa. Hai bên phía ngoài hậu cung là tứ phủ thánh trầu. Cách bài trí này ít gặp ở các điện thần tứ phủ khác như phủ Tây Hồ, phủ Dày, đền Mẫu Tiên Quang, Lạng Sơn. Thông thường, các quan hoàng sẽ được đặt tại công đồng các quan ngay phía trước 5 vị tôn ông. Nhưng ở đây, các vị này lại được đặt ở hai bên quay vào chính điện. Sự khác biệt thứ tư là tứ phủ Thánh Cậu được đặt ở hai bên ở trước cửa lầu Sơn Trang. Rất ít khi thấy nơi nào thờ tứ phủ Thánh Cậu trong chính điện, mà chỉ có lầu cô, lầu cậu ở phía trước đền. Để khác biệt thứ năm là ở trước cửa đền, ngoài sân có ban thờ ông Hổ, trong đạo mẫu còn gọi là quan thanh tra, quay thẳng vào chính điện. Giống như ở mọi đền phủ khác, hàng năm đền Gành có tổ chức lễ hội. Lễ hội ở đền Gành được tổ chức từ mùng 6 đến 12 tháng 8 âm lịch. Trong lễ có nhiều hoạt động khác nhau, đa dạng và phong phú. Nghi lễ đáng chú ý nhất là lễ hội rước nước, giống như ở các vùng ven sông Hồng. Rước nước mang ý nghĩa cầu cho mưa thuận, gió hòa. Trong lễ hội, đền Gành có nước có mang ý nghĩa là rửa hận cho công chúa Lê Ngọc Hân và 2 con. Trước kia, do sự hẹp hòi của nhà Nguyễn mà nghi lễ rước nước chỉ được coi là lễ mẫu và mang nước về để thờ mẫu quanh năm. Không rõ lệ có từ bao giờ và do ai đặt ra, mà dân làng cũng như khách thập phương về dự lễ hội đều mang theo cây mía, trên ngọn có treo chùm khế và bánh đa để tưởng nhớ và như diễn lại cuộc hành quân của nghĩa binh Quang Trung năm xưa xua đuổi quân Thanh. Cảnh chế hộ ngày nay tuy không còn, nhưng tục dâng khế và bánh đa thì vẫn còn lưu giữ, và đây được coi là một nét văn hóa truyền thống ở đền Gành. Giá trị ở đền Gành còn được thể hiện ở những di vật. Trước hết phải kể đến quả chuông được đúc vào thời Tự Đức năm 1876. Rất tiếc bài mình trên chuông đã mờ nên không thể đọc được nội dung. 2 cỗ kiệu, một kiệu Long Đình và một kiệu Mẫu. Đây là những cỗ kiệu lớn được trang trí bằng nghệ thuật chạm trổ rất đẹp, nhưng đặc biệt hơn cả là những giá trị phi vật thể nằm ở các bức đại tự, cuốn thư và hoành phi câu đối. Nội dung của những chữ được thể hiện trên các di vật này đều tập trung vào ca ngợi cảnh đẹp, đất thiêng, công trạng, đức độ của các vị thần được thờ nơi ngôi đền đang tọa lạc. Có thể nói, đền Gành là nơi hội tụ anh linh tụ khí thật là linh thiêng. Tính thiêng của đền còn bởi dư âm của trang liệt nữ, công chúa Lê Ngọc Hân.
Vì thế, về với đền Gành là để đến thụ nhận sinh khí trong lành, nơi thiên thủy giao hòa, để được tiếp thêm sinh lực siêu phàm của trời đất. Về đây cũng là để học tập tấm gương chinh liệt của người phụ nữ thời chồng nuôi con, để ghi ơn người mẹ, đại diện cho một triều đại vẻ vang, triều Tây Sơn huy hoàng trong lịch sử hào hùng của dân tộc. Sau hết, lớn hơn cả, về đền Gành là để cầu cho quốc thái, dân an, gia đình hòa thuận, nên khách thập phương mỗi ngày về càng một đông. Gành đã có một chiều dài lịch sử gắn liền với những người quan trọng trong lịch sử. Hơn hết, đã thể hiện tinh thần dân tộc luôn yêu thương, gắn kết với nhau qua từng thế hệ. Các giá trị về lịch sử, về câu chuyện đầy thương xót của công chúa Lê Ngọc Hân, về nét văn hóa tín ngưỡng, thờ Tam Tứ Phủ của nhân dân ta. Đền Gành là nơi lưu giữ nhiều những giá trị lịch sử và văn hóa Việt Nam qua nhiều thời kỳ, và còn là lưu giữ tới nay những giá trị đẹp thể hiện các ngày lễ tiệc như tiệc mẫu, tiệc cô bơ, tiệc ông Mười. Mỗi dịp lễ là một lần các giá trị văn hóa được bảo tồn và phát triển và được lưu giữ cho nhiều thế hệ sau.